Xin chào các bạn, hôm nay mình ăn theo yêu cầu của bạn Cường Nguyễn. Mình ăn bỏng ngô, bánh mì, sô-cô-la, bánh kẹo. Mời các bạn cùng xem video nhé. Các bạn hãy để lại bình luận 5 món ăn mà các bạn yêu thích nhất. Video tiếp theo mình sẽ thực hiện cho các bạn. Chúc các bạn xem video vui vẻ nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều.